Chào mừng mọi người đã quay trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một chút về bài phát biểu của tiến sĩ Cheng Diao-Fan tại Token 2049 vừa rồi. Nguồn của chúng ta thì là bản ghi chi tiết từ bài nói chuyện đó. Vâng. Trọng tâm thì sẽ xoay quanh cái mối liên hệ khá là nóng hiện nay giữa AI và blockchain, rồi cả những cái thách thức khá là gai góc đấy của ngành crypto, đặc biệt là DeFi. Và xem Pi Network họ định vị mình thế nào trong cái bối cảnh này. Mục tiêu của chúng ta là làm rõ những cái ý tưởng cốt lõi thôi. Chính xác ạ. Bài phát biểu này thực sự chạm đến những vấn đề rất thời sự, ví dụ như là tương lai của công việc trong thời đại AI nó sẽ thế nào. Rồi liệu blockchain có phải là cái chìa khóa để phân phối lại giá trị một cách công bằng hơn không? Và quan trọng nữa là ngành crypto cần làm gì để tạo ra tiện ích bền vững thay vì chỉ tập trung đầu cơ. Làm sao để thoát khỏi cái bóng đó? Khá là mạnh mẽ, nói là AI sẽ định hình lại tương lai. Cái này thì chắc ai cũng thấy rồi. Vâng, đúng là vậy. Nhưng mà cái điểm nhấn ở đây ấy, nó không chỉ dừng ở công nghệ đâu. Bài phát biểu xoáy khá sâu vào cái hệ quả xã hội cơ, đặc biệt là vai trò của lao động con người nó thay đổi thế nào. Khi mà AI ngày càng năng suất hơn, thì cái giá trị kinh tế trực tiếp của lao động truyền thống nó có xu hướng giảm đi. Mà vấn đề là bao nhiêu thế kỷ nay rồi, lao động lại là cái cơ chế chính để xã hội phân phối của cải cho mọi người mà, đúng không? Vậy là có một cái nghịch lý tiềm ẩn ở đây. Kiểu như là AI làm năng suất tăng vọt, nhưng cái cách chia bánh dựa vào công việc thì lại lung lay. Câu hỏi này lớn thật đấy, nếu lao động không còn là trung tâm nữa, thì xã hội chia của cải kiểu gì? Rồi làm sao để cái sự giàu có khổng lồ mà AI tạo ra, nó không chỉ vào tay một số ít người? Làm sao để chia sẻ rộng rãi? Đúng là thách thức lớn. Thì đó chính là cái điểm mà blockchain được đưa vào. Như một phần của giải pháp tiềm năng thôi. Diễn giả nhìn nhận blockchain không chỉ là công nghệ tài chính đâu, mà nhấn mạnh cái tiện ích cốt lõi của nó ấy, đó là khả năng tạo ra một hệ thống phân phối mới. Một hệ thống minh bạch này, mở rộng được này, và quan trọng là dễ tiếp cận cho số đông. Về lý thuyết thì hệ thống này có thể kết nối trực tiếp với cái năng suất khổng lồ mà AI tạo ra. Nghe về mặt khái niệm thì hợp lý đấy. Nhưng mà thực tế thì sao nhỉ? Liệu blockchain có đủ sức để làm cái việc phân phối giá trị ở quy mô lớn như thế không? Hay vẫn chỉ là ý tưởng thôi? Đó là câu hỏi rất xác đáng. Tính thực tế thì nó còn phụ thuộc vào việc xây dựng ứng dụng cụ thể nữa. Nhưng mà cái tiềm năng nó nằm ở chỗ là blockchain về bản chất ý, nó ghi lại quyền sở hữu và giao dịch công khai, khó sửa đổi, không cần trung gian. Điều này nó mở ra khả năng phân phối giá trị trực tiếp đến người dùng cuối. Thì diễn giả có liên hệ cái này với một cái hiện tượng mình thấy rồi ấy, là mọi người rất muốn tham gia sớm và công bằng vào các dự án tạo giá trị. Có nhắc đến cái sự hưởng ứng của mọi người với Pi Network hồi đầu đúng không? Hình như là mọi người cũng hơi mệt với các mô hình cũ rồi. Kiểu cơ hội chỉ cho người có vốn, có quan hệ thôi ấy. Ai cũng muốn một sân chơi nó phẳng hơn. Chính xác. Cái mong muốn tham gia công bằng này nó không chỉ ở trong crypto đâu. Nó phản ánh một cái nhu cầu xã hội rộng lớn hơn, là cần một cơ chế phân phối công bằng hơn cho thành quả kinh tế. Nhất là khi AI đang thay đổi cuộc chơi. Thay vì mấy cái mô hình thắng ăn cả, làm tăng bất bình đẳng, thì blockchain được đề xuất như một công cụ tiềm năng để thiết kế các hệ thống phân phối giá trị nó rộng hơn, minh bạch hơn. Vậy thì cụ thể hơn đi. Pi Network họ đã và đang làm gì để hiện thực hóa cái ý tưởng kết nối AI với blockchain này? Theo bài phát biểu ấy, diễn giả có nói đến 2 hướng chính để đưa giá trị lên blockchain. Vâng, có 2 hướng. Hướng thứ nhất là token hóa, tức là mình chuyển đổi tài sản giá trị có sẵn ở ngoài đời thực lên blockchain. Hướng thứ hai là tạo ra sản phẩm và giá trị mới hoàn toàn ngay từ đầu trên blockchain. Thì Pi Network, theo diễn giả, đang tập trung mạnh vào cái hướng thứ hai này. Ủa, tại sao lại chọn hướng thứ hai? Nghe có vẻ khó hơn là tạo cái mới hoàn toàn, thay vì token hóa cái có sẵn nhỉ? Token hóa nhà cửa, cổ phiếu, nghe nó dễ hình dung hơn chứ. Diễn giả cũng giải thích khá rõ. Cái việc token hóa tài sản thực, real asset ấy mà, nó gặp nhiều rào cản lắm. Nó phụ thuộc nhiều yếu tố bên ngoài blockchain. Ví dụ như là khung pháp lý này, mỗi nước một kiểu, rất phức tạp. Rồi sự ổn định kinh tế liên quan đến tài sản đó nữa. Và quan trọng nhất là cái quá trình tạo ra giá trị ban đầu của những tài sản đó. Ví dụ như xây nhà, phát triển công ty ấy, nó diễn ra hoàn toàn bên ngoài chuỗi rồi. Off-chain, blockchain lúc này nó chỉ đóng vai trò như là một lớp ghi nhận quyền sở hữu hoặc giao dịch thứ cấp thôi. Tôi hiểu rồi. Tức là muốn tận dụng hết tiềm năng của blockchain thì nên tạo ra cái giá trị bản địa trên đó luôn. Vậy làm thế nào để tạo ra giá trị mới trực tiếp trên chuỗi? Pi Network họ chuẩn bị những cái nền tảng gì cho việc này ạ? Người dùng cực kỳ lớn và có tương tác cao nữa. Con số được nói đến là hơn 55 triệu thành viên hoạt động,
engaged members. Một con số phải nói là rất ấn tượng trong giới crypto, nhất là khi dự án còn chưa open mainnet nữa. 55 triệu thành viên hoạt động. Con số này nó có ý nghĩa gì ngoài quy mô không? Nó giúp tạo ra giá trị mới kiểu gì? Nhiều dự án cộng đồng cũng lớn mà có tạo ra tiện ích đâu. Đó chính là điểm mấu chốt. Quy mô bản thân nó không tự tạo ra giá trị, nhưng mà nó tạo ra cái điều kiện cần để xây dựng tiện ích thực sự. Muốn phát triển ứng dụng DApps mà giải quyết vấn đề thực tế, thì nhà phát triển cần có người dùng thật. Cần nhiều người dùng để thử nghiệm, để lấy phản hồi, để xem sản phẩm có phù hợp thị trường không. Thì cái cộng đồng khổng lồ của Pi nó như một cái phòng thí nghiệm sống vậy. Nó giúp nhà phát triển thử nghiệm, cải tiến sản phẩm dựa trên dữ liệu người dùng thật, chứ không phải đoán mò. Đây là lợi thế rất lớn để tạo ra ứng dụng sống được, phát triển được. Rồi, yếu tố thứ hai là giải pháp KYC, xác minh danh tính khách hàng. Khi tự làm cái này luôn hả? Có gì đặc biệt không? Thường các dự án hay dùng bên thứ ba mà. Vâng, đúng rồi ạ. Và đây là một điểm rất đáng chú ý đấy. Việc Pi Network tự phát triển một giải pháp KYC nội bộ mà lại mở rộng được quy mô và đã xác minh cho hơn 15 triệu người trên toàn cầu ấy là một nỗ lực kỹ thuật và hậu cần khổng lồ. Nhiều dự án chật vật với KYC lắm, chi phí cao này, quy trình phức tạp rồi phạm vi địa lý lại bị hạn chế nữa. Cho nên là việc sở hữu giải pháp KYC riêng phủ sóng gần như toàn cầu, nó không chỉ giải quyết bài toán tuân thủ đâu, nó còn tạo ra một lợi thế chiến lược nữa. Nó giúp Pi Blockchain sẵn sàng tích hợp các dịch vụ Web 3 phức tạp hơn hay là các ứng dụng tài chính cần tuân thủ chặt chẽ. Nó kết nối thế giới số với thế giới thực tốt hơn. Có một cái khái niệm nghe khá hay là cửa sổ lịch sử ngắn hạn. Nghe hơi gấp gáp nhỉ? Ý tưởng ở đây là gì vậy? Về công nghệ lõi, nhưng mà cái lớp ứng dụng AI cho người dùng cuối thì vẫn còn khá là non trẻ, còn phân mảnh lắm. Thì diễn giả cho rằng đây là một cơ hội quý giá, một cái cửa sổ ngắn thôi, để xây dựng các ứng dụng AI thế hệ mới này trực tiếp trên nền tảng blockchain ngay từ đầu. Tại sao lại phải ngay từ đầu? Tích hợp sau không được hay sao? Nếu mà mình bỏ lỡ cơ hội này ấy, thì ngành AI có thể nó sẽ tự hình thành các hệ sinh thái, các cơ sở hạ tầng riêng khép kín của nó. Thì lúc đó, việc cố gắng tích hợp các hệ thống AI đã trưởng thành này với blockchain nó sẽ cực kỳ khó khăn, tốn kém và kém hiệu quả. Giống như là mình đang cố đưa các hệ thống tài chính truyền thống lên blockchain bây giờ vậy đó. Việc xây dựng natively, tức là xây dựng ngay trên blockchain từ đầu, nó giúp đảm bảo cái tính minh bạch này, khả năng tương tác này và cả cái tiềm năng phân phối giá trị mà blockchain mang lại ấy, nó được tích hợp sâu vào cốt lõi của ứng dụng AI đó luôn. Và để thúc đẩy cái việc xây dựng ứng dụng này, họ ra mắt Pi Apps, trước đây là Pi Brainstorm. Nó hoạt động ra sao ạ? Vâng, PIAPS được mô tả không chỉ là một cái kho ứng dụng đâu, mà nó là một hệ sinh thái hỗ trợ toàn diện. Nó giúp các nhà phát triển, kể cả những người mà ít kinh nghiệm kỹ thuật hơn, biến ý tưởng thành ứng dụng thực tế. Rồi từ ứng dụng thành doanh nghiệp bền vững, đặc biệt là các doanh nghiệp online mà tận dụng AI. Cái mục tiêu sâu xa hơn ấy là dân chủ hóa việc khởi nghiệp và sở hữu doanh nghiệp. Thay vì cái mô hình mà chỉ vài tập đoàn công nghệ lớn thống trị, thu hết giá trị do AI tạo ra, thì PIAPS hướng đến việc trao quyền cho cộng đồng, giúp nhiều người hơn có thể xây dựng, sở hữu và hưởng lợi từ doanh nghiệp AI của chính họ. Giá trị tạo ra nằm trong tay cộng đồng. Nghe rất tham vọng. Giờ mình chuyển sang một phần khác của bài phát biểu nhé. Cái phần mà diễn giả đưa ra nhận định khá là thẳng thắn, thậm chí có thể nói là hơi gay gắt về tình trạng của DeFi hiện nay. Vâng, đúng là phần này khá nặng đô. Diễn giả thừa nhận là DeFi có những cái siêu năng lực không thể phủ nhận, ví dụ như khả năng huy động vốn cộng đồng cực nhanh, cực hiệu quả trên toàn cầu. Nhưng mà, và đây mới là điểm chính này, chính cái siêu năng lực đó, nó lại đang vô tình tạo ra một cái động lực tiêu cực. Nó thành một cái lực cản đối với sự đổi mới thực sự và việc xây dựng tiện ích dài hạn trong crypto. Nghe nghịch lý quá nhỉ? Huy động vốn dễ mà lại cản trở đổi mới. Có phải ý là cái văn hóa làm giàu nhanh, tập trung vào đầu cơ ngắn hạn rồi mấy cái cơ chế rút tỉa giá trị value extraction, nó đang lấn át cái nỗ lực tạo ra giá trị value creation thực sự không? Chính xác là điểm đó ạ. Xây dựng một sản phẩm đột phá, giải quyết vấn đề thực tế cho người dùng, nó gian nan lắm. Nó đòi hỏi đầu tư dài hạn này, nguồn lực này, chất xám này, rồi phải chấp nhận rủi ro thất bại rất cao nữa. Thế nhưng mà cái môi trường DeFi hiện tại với sức hấp dẫn của lợi nhuận tức thời từ việc phát hành token, staking, yield farming, nó lại thường ưu tiên và tưởng thưởng cho những con đường tắt. Những mô hình tạo ra lợi nhuận nhanh mà không nhất thiết phải tạo ra giá trị bền vững. À, vậy là khi một đội ngũ phát triển giỏi đứng trước lựa chọn, một bên là con đường khó khăn xây sản phẩm nhiều năm, tương lai thì chưa chắc. Một bên là phát hành token,
hút vốn đầu cơ, rồi có thể thoát sớm với lợi nhuận lớn. Là mọi dự án DeFi đều thế đâu nhá, nhưng mà nó tạo ra một cái xu hướng đáng lo ngại. Nguồn lực quý giá, cả tài năng phát triển lẫn vốn đầu tư ấy có nguy cơ bị chuyển hướng khỏi việc giải quyết bài toán xó, tạo tiện ích thực để chạy theo mấy mô hình lợi nhuận ngắn hạn, mà đôi khi chỉ là trò chơi có tổng bằng không thôi, zero sum game, tức là tiền chỉ chuyển từ túi người này sang túi người khác, chứ tổng giá trị hệ sinh thái không tăng lên. Và hệ quả là một cái hệ sinh thái nó thiếu vắng ứng dụng thực sự hữu ích, tạo ra giá trị dòng cho xã hội. Có lẽ đây là lý do mà nhiều người ngoài ngành vẫn còn hoài nghi về tiềm năng thực sự của crypto. Ích thực tế. Thì để góp phần giải quyết cái vấn đề nhận thức này, cũng như là nâng cao hiểu biết tài chính cho cộng đồng lớn của mình, Pi Network đã triển khai các công cụ DeFi cơ bản như là sàn DEX, bể thanh khoản, Liquidity Pool trên testnet. Mục đích ở đây không phải để đầu cơ, mà là để hàng triệu người dùng có cơ hội học hỏi, thực hành, hiểu rõ hơn về cơ chế, lợi ích và cả rủi ro của DeFi nữa, trong một môi trường an toàn, không có giá trị tiền tệ thực. Tóm lại, xuyên suốt bài phát biểu, cái thông điệp cốt lõi dường như là một lời kêu gọi ngành blockchain cần thay đổi tư duy, chuyển trọng tâm đi. Hoàn toàn chính xác. Lời kêu gọi đó là hãy tập trung vào việc tạo ra tiện ích thực sự và giá trị dòng bền vững. Không phải là những lời hứa hẹn đâu, cũng không phải là mấy con sốt giá token chớp nhoáng. Chỉ có tiện ích thôi, tức là những sản phẩm, dịch vụ giải quyết được vấn đề thực tế, đáp ứng nhu cầu người dùng mới là yếu tố quyết định sự tồn tại và thành công lâu dài của công nghệ này, bất chấp thị trường nó có lên xuống thế nào đi nữa. Phải có những ứng dụng mà người ta dùng vì nó hữu ích thật sự, chứ không chỉ vì mong giá token tăng. Vâng. Và cái sự kết hợp giữa năng suất tiềm năng khổng lồ của AI với khả năng phân phối minh bạch, công bằng và rộng khắp của blockchain chính là một trong những con đường hứa hẹn nhất để tạo ra những tiện ích thế hệ mới đó. Cái chiến lược xây dựng ứng dụng AI natively trên blockchain ngay từ bây giờ là một phần quan trọng của tầm nhìn đó. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau phân tích khá là kỹ những cái điểm chính trong bài phát biểu của tiến sĩ Cheng Diofan rồi. Từ cái bức tranh về tác động hai mặt của AI này, đến vai trò tiềm năng của blockchain như một cơ chế phân phối mới, rồi chiến lược của Pi Network tập trung vào cộng đồng, tạo tiện ích trên chuỗi, cho đến cả những lời phê bình khá thẳng thắn về DeFi. Vâng, và cái điểm nhấn quan trọng nhất xuyên suốt cuộc thảo luận của chúng ta vẫn là sự cấp thiết của việc tạo ra giá trị thực và tiện ích bền vững. Đây không còn là lựa chọn có thì tốt nữa rồi, mà nó là điều kiện bắt buộc để công nghệ blockchain thực sự phát huy được cái tiềm năng cách mạng của nó, để mang lại lợi ích cho số đông, chứ không chỉ loanh quanh trong một nhóm nhỏ những người dành về tài chính, đầu cơ. Và để kết thúc buổi trao đổi hôm nay, những phân tích này đúng là gợi lên một câu hỏi lớn thật, một câu hỏi mang tầm xã hội mà có lẽ chúng ta đều nên suy ngẫm. Đó là khi AI ngày càng làm thay vai trò sản xuất chính, định hình lại thị trường lao động, thì làm thế nào chúng ta có thể chủ động thiết kế ra các hệ thống mới, dù là dựa trên blockchain hay cơ chế nào khác, để đảm bảo rằng cái khối cua cải khổng lồ được tạo ra ấy, nó không chỉ tăng lên mà còn được chia sẻ một cách công bằng hơn. Làm sao để công nghệ phục vụ mục tiêu thịnh vượng chung, thay vì vô tình lại đào sâu thêm cái hố ngăn cách giàu nghèo? Một câu hỏi không dễ trả lời chút nào, nhưng chắc chắn là rất đáng để chúng ta tiếp tục tìm kiếm lời giải đáp.